chào tất cả các bạn chị quay lại với Nắng Gió Tây Nguyên TV nhá, lại là nông dân Tây Nguyên đây các bạn chị ơi. Thì hôm nay lại tiếp tục chăm sóc cái dàn diễn viên điện tử sầu riêng nhá. Thì sau đợt thu hoạch trái xong thì em cũng đã tiến hành cắt cành tạo tán cho nó các bạn chị. Thì một số cây ở phía trên vườn ông già thì đang còn một số cây góc phía trên kia thì em chưa cắt được. Bây giờ mấy bên này mưa liên tục nên là chưa thể cắt được các bạn chị. Còn mới cắt được mười mấy cây ở cả vườn cả ở đây, ngoài đây là 11 cây và vườn là thành 14-15 cây đó anh chị. Thì đã cắt xong nhưng mà mưa bây giờ đang tạm thời chờ cho nó tạnh mưa ráo khô ráo xong mình tiếp tục cắt xử lý để tiếp tục quá trình phục hồi chăm sóc cho nó nhé. Thì hôm nay em ra thì em cũng tăng cường thêm phân, đây là tiếp tục phân Zara đấy. Phân Zara này thì để cung cấp cho mấy cái tiêu các anh chị. Đây những cây tiêu như thế này đó, bây giờ nó trái nó đã bắt đầu là to rồi và nó đầu rất nhiều nhá. Đợt trước thấy nó kiểu nó răng cưa nhưng mà bây giờ các bác chị nhìn thấy một thời gian khi nó trái nó to nó chen chúc nhau này đó, thì những cái chỗ trái ra trước và những trái ra sau đây, những trái ra sau này nó lú gần dần là nó cũng sẽ kín và cũng thấy kín luôn được cái phần tiêu, cái tiêu của mình đúng không các chị nha. Đây nhưng mà tròn đây các bác chị này đấy, nhìn răng cưa nhưng mà trái cũng khủng khiếp nhá. Năm nay không biết là nó nếu mà không trục chặt bị cái phần giống như răng cưa này thì hơi bị chịu cành luôn. Nhưng mà em thấy thì một số đây nó mắt nó nhỏ ra sau này các chị này đấy, thấy chưa, nên là không biết có phải răng cưa không hay là cái trái hình thành trước cái hình thành sau, tại vì trong một cái bông tiêu như thế này nhưng mà nó lại hình thành là một số ra trước và một số lại số thụ phấn sau, nên là nó đậu trước đầu sau á. Lúc mình cứ tưởng là răng cưa nhưng mà rốt cuộc là không phải răng cưa không nên đấy. Các bạn chỉ quan sát nhìn những cây nào mà cũng được như toàn bộ những cây như cây này không thì hơi bị năng suất luôn đấy. Cái cây này các bạn chỉ vào được tầm này, bên trong này thì gom hơi nhỏ nhá, nhưng mà ở ngoài thì cực kỳ to luôn, nên là em đang dự đoán cây này cả tầm 7-8 kg mà không biết có được không. Các bạn chỉ thử cho bình luận xem cây này có được cả tầm 7-8 kg tiêu khô không đấy. Và cây sầu riêng thì nói sau khi tưới là humic này, siêu trồng cây này cộng với thằng combi này đấy, thì cái lá nó lên xanh và dày nhá đấy. Lá bây giờ là dày muốn bẻ là muốn gãy đúng không chị, nó bẻ mà gãy cụp phát này là lá hơi bị đẹp luôn. Đọt thì vẫn đang tiếp tục là phóng ra này đấy, để cho nó phóng xong cây đọt này thì em sẽ tiếp tục lấy máy ra em bung sới xung quanh cái phần tán cho nó thôi. Mình bung cái phần ngoài này một xí cho nó để cho nó có độ tơi xốp, đó là ví dụ sợ đất nó chai nhá. Còn nhiều người thì họ bảo là bung cái phần đất này đi thì nó sẽ ảnh tổn thương đến rễ, nhưng không biết có phải không. Nếu mà giả sử những đất mà chai thì muốn buộc phải bung để cho nó tơi xốp, còn nếu mà đất mà như ở đây có cái thảm cỏ rồi thì đang phân vân lên bung hay không các chị. Tại vì là cái lượng đất thì nó cũng chưa đến nồi chai lắm, tại cái đất ở ngoài này thì nó cũng cực kỳ tơi xốp luôn nhá. Thì lúc nãy đã nói về cái phân bón 3 số, em định lấy 3 số 30 10 10 nhưng mà nó không có thì lấy sang cái phần 25 7577 nhé. Đấy 2577 này, trong đó nó hàm lượng đạm là cao nhé, hàm lượng đạm là 25 này. Còn hàm lượng lân là 7%, kali là 7%, độ ẩm 0,5%. Bên này thêm có hai cái gì đây, đạm nitrat thì đây là 12%, đạm amon là gì đây là 13%. Đấy. Cái tỷ lệ này thì đạm cho nó cao, tại vì cái quá trình mà tiêu nó đang hình thành và phát triển trái non như thế này đấy, thì mình cần phải bổ sung thêm tăng cường đạm cho nó giống như sầu riêng thôi, để quá trình nó hình thành những cái bông mới và những cái bông bắt đầu phát triển trái to lên một xí như này đấy. Các bạn chỉ nhìn thấy nó găng cưa thì nó sẽ phát triển trái tròn đều đẹp, nó có dinh dưỡng để nó có thể nuôi, nó đỡ rụng trái bớt nhé. Đây, những nào mà trái mà nó cứ răng cưa mà toàn bộ như thế này không có ấy thì coi như là suột rạc này. Nhưng mà giấy răng cưa, nhưng mà một số thì răng cưa nhưng mà trái cũng rất nhiều. Thì em sẽ tiến hành bước vào quá trình bón phân cho nó, cho cái tiêu, cho sầu riêng, kết hợp là bỏ những cái sầu riêng lớn với sầu riêng con nữa nhé.
Thì cô bác anh chị cũng biết là những cái sầu riêng mà lớn như thế này đấy, sau thu hoạch, và những cái sầu riêng con thì thỉnh thoảng mình mồi cho nó một ít, nói chung là mình mồi cho nó ít phân bón hóa học nhé. Giống như mình ăn bột ngọt hàng cơm, ăn nấu canh nấu đồ thì mình cho một tí vào để cho nó ngon cơm, nó ăn nó kiểu nó bắt miệng nó thì nó sẽ phát triển nhanh hơn. Mình vẫn sử dụng phân nước này, phân vi sinh này, rồi kết hợp là cắt cành tạo tán cho nó. Như cây này bây giờ các anh chị đã thấy xanh và rậm rạp không? Thì mình cắt, sau này em sẽ cho nó đi xong cây đọt, em sẽ tiến hành cắt bớt những cái cành không cần thiết đi, cành tăm, cành đồ bỏ đi bớt đi, rồi những cành nào nhỏ mà cảm thấy không ổn thì mình bỏ đi để cho nó thoáng luôn nhá. Rồi mình sẽ kết hợp chăm sóc nữa là nó sẽ cây cành nhanh to nhá. Hiện tại những cây này các bạn chỉ thấy sau một thời gian là cành nó cực kỳ to rồi đấy. Sang năm tới này nữa là một năm qua năm sau nữa thì chắc mấy cây này là sẽ cho thu bón được rồi, chứ năm nay thì chắc khả năng là cành nó không kịp rồi. Và mình tăng cường những cái phân hóa học đó thì như những cây như thế này, cây tơ, hoặc là những cây mà mình đã ăn và phục hồi các cành tạo tán như mấy cái kia, mình bỏ thì cần một cây, những cây lớn đó thì tầm 3-4 lượng thôi. Nói chung 3-4 lượng là được rồi các anh chị. Bỏ nhiều thì nó nhân tốt nhưng mà nó sẽ bị sốc này, bị kiểu là nó ăn hóa học nhiều quá là sau này nó sẽ bị tổn thương cây nhá, nó bị xì mủ rồi bị đủ kiểu nhá. Mình chỉ cần mồi một cây một ít, như những cây tơ này cũng thế, cỡ tầm 2-3-4 lạng gì đó là nó sẽ hấp thụ và nó đưa lên, nó nuôi lá nó sẽ xanh hơn và dày hơn. Đồng thời khi mình bỏ các cái loại phân bón khoáng này, phân bón vi lượng bằng dịu hữu cơ thì nó sẽ hấp thụ nhanh hơn, nó sẽ nuôi cái lá cây cành nó phát triển tốt hơn nhé. Đồng thời với cái thảm cỏ như này, nhiều các bạn chị, hôm nay em quay cái clip này và trước giờ thì cũng thế thôi, các bạn chị nhìn thấy cái cỏ mà nó tốt như thế này, nó một làm thảm cỏ chai này, cái cỏ đây không biết cái cỏ gấu hay cỏ gì đấy, em không quên cái tên rồi đó, mà mình rải lên lớp cỏ trên cái phần cây như thế thì liệu cái sầu riêng có ăn được không? Thì nếu mà phân hóa học thì nó sẽ ăn cấp tốc những sầu riêng như thế này, mới đang quá trình nó đi đọt này, đang đi đọt và hình thành lá chưa lụa nhá. Bắt đầu gần lụa thì nó đang hấp thụ dưới rễ đi lên, và rễ đang hấp thụ mạnh thì mình tăng cường xuống thì nó sẽ ăn nhanh thôi đó. Và nếu giả sử như cái cỏ này mà nó có ăn đi nữa thì thời gian sau mình phát cái cỏ này ra thì cỏ đó lại trả cái dinh dưỡng lại cho cái đất thôi. Đấy, cái vòng quay tuần hoàn. Đấy, theo những cái quy trình em làm và chăm sóc thì em muốn hướng đến cái hữu cơ để cỏ cho cái độ giun phát triển này, đất nó tơi xốp hơn. Khi đo độ pH, các anh chị cũng thấy là độ pH ở cái khu vườn này nó ở trên mức 6.5 là mức an toàn, mức cho phép sầu riêng phát triển. Còn mức mà dưới tầm 5 thì sầu riêng nó sẽ chậm phát triển nhé. Đấy, những bộ lá mà các anh chị nhìn này, to này, đấy, bạn dày, lúc nào có toàn bộ khu vườn mà cứ được lá to, lá khỏe mà lá dày xanh bóng thì cây nó sẽ cực kỳ nhanh phát triển. Đấy, đây là những lá bộ sau này mà mình giữ sâu rầy vẫn chưa tốt này, nó bị tấn công nhá, nên bây giờ sau này cái bộ lá nó sẽ vẫn bị tổn thương nhá. Đấy, cái đống trước cắt thì là một đống lá bắt đầu là héo này, trong 2 cây mà là một ôm đống này, nó biết bao nhiêu dinh dưỡng thải ra, và cây bắt đầu là nhìn thấy nó cứng cáp hơn hẳn luôn. Thời gian nó đi hết cái cây này và nó lùa cái cây này là các bác chị nhìn thấy nó đã cứng rồi. Tiếp theo mình sẽ giữ được 2 cây nữa là cái cây này nó sẽ kín rồi. Sầu riêng nguyên tắc của nó chỉ cần 2 cây quắc giữ, mà đừng để sâu rầy tấn công mà kéo đọt kéo lá cho nó bài bản, nó ra một lần có khi là 40-50 phân thì mấy cái cành là nó phủ kín luôn cả cái cây nhá. Cái vấn đề mà ví dụ mình bảo là sao mà cắt cành mà tạ tơi như này, nhưng mà thời gian sau là nó sẽ kín rồi, nó kín mít lại, nhìn cực kỳ đẹp, cực kỳ lực cây luôn. Cái lá nào còn lại là nó dồn sức lại, nó nuôi lá nó khỏe bóng xanh, còn những cái lá không cần thiết mình đã bỏ đi rồi. Đấy, rồi bây giờ em sẽ bước vào quá trình em bón phân cho nó nhá. Đấy, trong cái hàm lượng phân của nó các anh chị thì thấy bắt gặp có những viên màu xanh xanh này đó, trong đó thấy chưa, có đôi viên màu xanh xanh này là đấy, thành phần phân này. Hạt to hạt nhỏ. Đấy, bỏ qua xô vào hẳn rải cho nó. Như mấy cây này thì đấy, rải mồi thế thôi, cây có tầm 2-3 vốc nhỏ nhỏ ngoài tán lá các chị, thì
nó sẽ ăn nhanh lắm. Đấy, các bạn chỉ thấy đọt này đang đi này, nó gần đi hết một cơi rồi nhá. Đấy, cái số đằng sau này. Đấy, bỏ xong rồi còn dư nữa thì sẽ để dần vào bữa sau là tiếp tục mình bỏ tiếp. Cứ lâu lâu mình sẽ mồi cho nó một ít là cây nó phát triển. Vừa rồi em cũng bỏ thí điểm rồi các anh chị, thì thấy nó bén và nó xanh cực kỳ luôn, kết hợp với phần nước, phần khoáng, phần siêu trường cây đấy thì nó cực kỳ nhanh phát triển. Đấy, như cái tiêu thì mình bỏ cả tầm 1 vốc đến 2 vốc nhỏ nhỏ này. Đấy, vốc bằng trong tay này, bỏ xa tàn lá này nhá, xa tàn lá là gì nó ăn mò ra nó ăn nó là vừa. Đấy, đây là cả nuôi cỏ luôn đấy. Các anh chị bảo cỏ tốt như thế mà để lại phân thì em bảo để nuôi cỏ luôn đấy, cho nó tốt cỏ. Đấy, những cái sợi đấy, bỏ hết một vòng cả phía trên của vườn ông già, cả những cây to cây nhỏ luôn. Thì bây giờ đang còn cỡ một khúc này các anh chị, một ít nữa này. Đấy, một ít này thì về nhà bỏ ba cây lớn, một cây nhỏ ở nhà nữa, rồi để mồi lần sau nhé. Lần sau thì em sẽ tiếp tục em mồi một cây một ít để cho nó có cái chất hóa học để cho nó phát triển. Đấy, mình đợt này do là bỏ cả mấy cái tiêu nhiều quá chị, nên là nó hơi tốn phân một xí. Bây giờ thì các anh chị cùng xem qua một vòng lại những cái dàn diễn viên điện tử. Đấy, một số sau khi đã cắt cành tạo tán, và một số trái là vẫn đang còn ở trên cây mà nó vẫn chưa chịu chín này. Đó, đấy, thương lái để lại cho chủ vườn ăn thơm thảo mà vẫn chưa chín các bạn chị, để tự nhiên nó lâu chín lắm. Người ta gõ về xong người ta có một cái kiểu cắt gì đó, người ta sẽ làm cho quả sầu riêng nó sẽ chín đều hơn. Đấy, cái cây này các bạn chỉ thấy quan sát không, lá non đang vẫn tiếp tục ra này. Đấy, cực kỳ đẹp. Nhưng mà cái dàn cành nó cũng thấy vẫn đang còn hơi dày một xí nhá, để một thời gian nữa xem cái tán của nó mà nó phủ kín, những cành nào cảm thấy mà không ổn lắm, nhỏ nhỏ thì em sẽ xử lý luôn. Đây, nhắm nhiều khi có mấy cành nhỏ nhỏ như này, như cành này, cành này là cũng hơi nhỏ nhỏ này các chị. Nhưng mà bây giờ cứ tạm thời để cho nó có tán đã. Giả sử những thằng sau này, những thằng này mà nó phủ ra được thì mình sẽ bỏ thằng đó cho nó thoáng, còn nếu không có thì phải dùng cách uốn sang như này, tại vì phía này đang thiếu tán này. Đó, mình cột mình uốn sang như này là cái chỗ này nó có kín tán, và bên này nó không bị ảnh hưởng mấy cái cành này, để mấy cành bên này nó phát triển nhá. Đấy, khả năng phải cột kiểu này thôi, để dùng dây để cột nhá, phải dùng tạo kiểu thôi. Đấy, đọt thì vẫn đang đi rầm rầm nhá, đọt đi đỏ luôn. Đây, những cành này trước cũng uốn từ góc bên này, những cành tăm này bỏ bớt đi cho nó khỏi cành chân dinh dưỡng, để đẩy những cành này nó to nó mập ra. Nó trước nó xỉa sang này, nhưng mà em đã tiến hành chặn đọt nó lại để cho nó tạo hướng sang này, tại vì bên phía này đang thiếu cành, bên kia thì đã có mấy cành kia ra rồi, mình cho nó sang bên này uốn dần dần này. Đó, cần thiết thì sẽ dùng dây luôn, còn nó tự nhiên được những cành tăm cấp 2 của nó ra tiếp thì mình sẽ để luôn nhé. Mình tạo cho nó một cái tán bên này kín, cho trước là bên này cũng có gốc cây tiêu nha các chị. Nhưng nhìn cây thì cực kỳ lực rồi này, các chị cùng quan sát trong cái thân nó này, nó đỏ thân rồi chưa, nó rạn đỏ như này là cây nó cực kỳ nhanh phát triển luôn nhá. Đó là chưa tăng cường thêm cái vuông ở gốc nữa. Vừa rồi thì đã lấy vuông ở gốc về, nhưng mà để đợt sau tới đây em sẽ tiến hành em tăng cường thêm cho nó, để cho nó mọc cành to gốc ra. Cây sầu riêng này thì hồi trước kia đã bị suy từ một cây đẹp cũng ngang ngửa với mấy cây lớn kia nhá, nhưng mà không biết sao tự nhiên nó chết, dần nó chết từ ngoài đọt nó chết vào, dần san sát trong gốc luôn. Cái là bây giờ là phục hồi lại, phải tạo lại biết bao nhiêu lần, cắt bỏ tán bớt. Thì bây giờ các bạn chị nhìn thấy cây nó cũng đã rậm rạp, tán lá mới ra nó xanh này. Đấy, đi 1-2 cơi nữa là sang năm làm trái tốt rồi. Năm vừa rồi cũng có được mấy trái nhưng mà nó rụng nhá, cho cành nó nhỏ quá nó rụng. Còn những cái cành đây thì các bạn chỉ cùng quan sát lại những cái cành cây này. Hồi trước kia là em đã cắt cành tạo tán, nó đang nhỏ nhá, những cây kia cũng thế, nó đang nhỏ và cành nó không được mập như bây giờ đâu, và cái tán nó
nó nhỏ và nó không được phát triển như bây giờ. Đó, hiện tại các bạn chị cùng quan sát là những cái cành của nó này, nó đã phát cực kỳ mập rồi. Đấy. Bên trong là những cành bơi, cành tăm của nó này, nó phát triển cực mạnh luôn. Nhưng mà để cho nó đi xong đợt này thì sẽ tiến hành cắt bớt thêm cho nó nhé. Đấy, những cành như này trước đã níu xuống này, nhưng bây giờ khả năng phải thả nó lên để nó trồng ngược lên. Khi quá trình nó hơi thẳng ra rồi thì mình thả để cho nó trồng ngược lên tiếp nhé. Đó, nhưng sau này những cành kia là mình bắt buộc phải cắt đi thì mình phải cho nó nâng lên một xí thì mới được, nhưng không có là sau phải bỏ mấy cành cấp 2 ở dưới đó uổng. Đó, cành cấp 2 nó thấp quá, cho cái cành này khả năng cái tán bên này đang thiếu quá chị. Có khi là em sẽ kéo cành đó hoặc cành này sang đây, kéo cái cành này cho nó sang đây, còn không thì chặn cái đọt. Rồi chưa đã chặn đọt đây một lần rồi. Đấy, bây giờ thì sẽ tháo cái dây ra. Đó, trước cái dây thì cột xuống dưới đất này. Đó, bây giờ mình sẽ tháo cái dây ra và kéo cái đồng thời hai cái cành này. Đấy, cành cấp 1, cấp 2 luôn cho nó sang bên này, vô cái gốc cà này. Thì sẽ chỉnh cái tán này cho nó lên trên luôn, cho nó thẳng. Mình tận dụng cái bộ tán cấp 2 của nó dưới nhá, để nó khỏi thoáng vô cái đoạn này, nó khỏi ảnh hưởng luôn nhá. Bây giờ các chị cùng xem em sẽ chỉnh, sau khi chỉnh cái tán này nó sẽ như thế nào nhá. Đấy, trước mắt thì sẽ mở cái thằng này, dây này ra đó các chị. Đấy, mở ra bây giờ là nó không trở về nữa, tại vì trước đây mình cột cũng một thời gian lâu rồi nên là cái chỗ này bây giờ nó cứng rồi, cái thân nó trở lên cứng rồi, bắt đầu là nó không trở về nữa. Đây như cành này thế này, cành này trước là nó vươn cao quá chị, bây giờ thì nó sẽ mở ra coi xem nó có trở về không. Đấy, nó có trở về một chút xíu nhá. Đó, như cành này mở trở về chút xíu này, và đồng thời những cái cành của nó đây là chắc phải tỉa bớt này, nó bị rất nhiều cành tăm, cành nhỏ. Bây giờ mình sẽ kéo cái này trước, xong rồi mình sẽ tỉa cho nó xong. Đấy, bây giờ kéo sơ thì có chị cùng quan sát xem cái này nó uốn thì nó sẽ như thế nào. Đấy, uốn cả hai cành luôn. Đấy, cả cành này, cả cành đấy luôn. Bây giờ là kéo trong này, thời gian nó nắng là nó sẽ tự động nó kéo về các bác chị, tán nó sẽ chỉnh về nguyên bản của nó. Như cây bên góc kia thì trước kia em cũng dùng bằng cách này, và bây giờ thì nó cũng đã cứng cáp và nó tạo thành một cái tán cho mình cực kỳ đẹp luôn. Thay vì mình sẽ cắt bỏ cái cành kia uổng thì mình sẽ làm theo kiểu này thì nó hợp lý hơn. Đấy, các anh chị thấy không, một chỉnh một thời gian là nó sẽ trở lại cua cái đầu này sang đó. Cần thiết thì mình dùng dây mình cột sang cành bên kia luôn. Đấy, xong một cành. Đấy, còn cành này thì mình sẽ nâng lên. Đấy, đưa cành này sang đây, cành này sẽ nâng lên cột với thằng trên này, để cho nó níu thằng trên xuống luôn, vừa tác dụng níu thằng trên mà vừa nó nâng đỡ thằng này cho nó đứng vững trên cái thân cành này luôn. Dây để lâu nó cũng mục mất rồi. Đó, mục mất rồi các chị. Để em lấy cái sợi dây khác. Đấy, mục thân luôn, tháo ra luôn. Đây, cành này bây giờ thì cũng thả ra được luôn rồi. Đấy, thả là nó về trở về trạng thái hơn một xí, nâng cao hơn một xí. Đấy, cần thiết thì mình sẽ bỏ xả bớt những cái cành phía kia đi, và cái chỗ bên này nó không hai cành nó không còn cạnh chân với nhau nữa, thì một mình nó sẽ tha hồ ánh sáng để nó phát triển. Đây cũng có cành cấp 2 đi ra này. Đấy, cần thiết sau này nâng cành nó lên nữa là thoáng ok luôn. Bây giờ thì nâng cái thằng này lên, kéo thằng này xuống. Cành thì cực kỳ mập rồi, cố gắng chăm hết năm này thì hy vọng sang năm tới có thể là để trái được rồi. Cái này là 3 năm 4 năm, sang năm thứ 4 là mình có thể để một ít trái bói làm quen được rồi các chị. Đấy. Cũng kiểu cắt làm cành, nhưng mà hôm nay làm thì mình thấy là tán lá nó chưa đẹp, nó chưa rậm rạp rồi, nhìn nó không được ấy, là mình cũng không dám mạnh tay nhé. Nhưng mà sau thời gian khi mà lá đã vô sum xê rồi á,
thì mình lại thấy cái tán nó rậm rạp rồi, mình mới thể mạnh tay được, mình xả bỏ bớt những cái mà không cần thiết đi được. Đấy, cái này thì sẽ uốn lại đây, cột sang kia một xí để cho nó chở, tại vì cái cành này nó hơi quặp quá này các bác chị. Để em lấy tăng cường thêm dây nhé, thêm dây và cột. Đấy, cây này thì ngắn quá. Đấy, tận dụng những cái dây cột trái hôm trước nó bỏ, thì sau này phát cỏ nó sẽ vương vải và nó dính vào trong cái cuộn bánh phát cước phát cỏ chị, nó rối mất công khở. Nên là mình có thể tận dụng sang làm như việc cột cành như thế này, một công hai việc. Đấy, kéo mạnh tay lại đây. Một thời gian thôi là nó sẽ cứng cáp lại thôi các anh chị. Kéo sang này mới được, kéo sang này mới được. Đấy, sau khi uốn sang đây và uốn lại này thì cái tán chỗ này nó sẽ thông thoáng rồi. Bây giờ mình sẽ tỉa thưa bớt những cái cành nào không cần thiết bớt đi, bởi vì đây nó đang đi đọt nhé, nhưng mà mình cũng lỡ rồi thì mình cũng tỉa luôn cho nó tạo cái quan sát từ một góc bên này. Đấy, cái cành này nằm sát trong quá thì mình cũng bỏ bớt đi này, thoáng thoáng nhé. Đấy, một cành. Đấy, khoảng không chỗ này nó thoáng ra chưa, từ một cành nó đâm xịa sang bên này. Đây, cành này nhỏ cũng bỏ luôn này. Đấy, là nó thoáng luôn cả khoảng không bên đó. Đó, từ một cái hướng sang bên này. Đó, bây giờ mình uốn, nó đã vòng sang bên này rồi, và đồng thời cái cành này mình đã nâng lên, nó tạo một thời gian nữa mình thả ra là nó sẽ đi thẳng bên này luôn. Ở bên này mình bù được cái tán bên này thiếu, và đồng thời mình cũng sẽ, cành này vẫn không ảnh hưởng luôn. Đấy, cần thiết cành này sẽ kéo sang bên này một xí nữa để cho mấy cành nó du lên. Đấy, đây mà nằm sát quá thì có thể bỏ bớt đi cũng được cho nó khỏi nấm. Đây, bỏ bớt mấy cành sát này cũng được các anh chị. Đấy, bỏ hai cành sát đó đi. Đấy, luôn tiện bỏ luôn mấy cái này luôn. Thấy không? Thì chỗ này bây giờ nó sẽ nâng cao lên rồi, mình sẽ ăn gian ra ngoài, tán ngoài này. Mình sẽ lấy mấy cái cành ngoài này, mình sẽ làm cành cấp 2 nhé. Đấy, thấy chưa? Mới sơ mấy cành là nó đã thoáng ra rồi. Bên này cũng thế, đồng thời mình cũng tỉa bớt đi. Đấy, khoảng cách ra. Thấy chưa? Đó, khoảng cách ra là nó sẽ thông thoáng bớt đi. Bên này cũng thế. Tại vì sau này mình cũng lấy một số cành thôi, không lấy nhiều đâu. Phía trên này, đây, phía cành này cũng thế này. Các chị thử quan sát đâu, nó dày đặc luôn, từ ngoài vào trong này, thấy không? Đó, bây giờ thì mình bỏ bớt một cành này. Cành này lấy thì bỏ cành này. Đấy, phía ngoài cũng thế, thấy chưa? Nó sẽ thông thoáng bớt ra rồi. Đấy, sau khi chỉnh thì các anh chị quan sát thì khoảng không nó đã thoáng, nó đã đẹp hơn cái lúc trước rất nhiều rồi, thấy chưa? Còn bên số kia thì mình chỉnh nữa là nó sẽ thoáng hẳn luôn nhá. Nhưng bây giờ tạm thời thì mình sẽ chỉnh góc này mới kéo thôi. Còn góc bên kia thì để bữa sau nó hoàn thành xong cái cây đọt này, nó đi hoàn thành xong rồi em sẽ chỉnh tiếp nhá. Đây là do mình đang lỡ kéo cái cành này rồi, mình xử lý cho nó thoáng, cho nó đỡ ảnh hưởng mấy cành này, cho nó nhanh phát triển cứng cây hơn. Còn những cái cành kia thì để bữa sau. Đó, trời thì bắt đầu là cơn mưa to đang đến rồi các chị kìa. Chắc khả năng là không kịp chạy về nhà nữa rồi. Thì ông chia sẻ luôn tiền mấy cây này luôn cho các bác chị cùng quan sát luôn. Đấy, cây này hồi trước kia cũng thế, từ một cây suy này mà bây giờ các bác chị cùng quan sát lại, nó đã rậm rạp phát triển cây cá tán cực đẹp luôn. Đấy, hai cây này. Đó, cây bên này nhìn đã chưa, tán ra thành tán búp măng này, có một số đọt bên kia, sau mình sẽ chặn bớt đi. Đó, chặn bớt rồi đi. Còn chỗ bên này, đấy, cây bên này cũng thế các anh chị, cây con kia cũng phát triển rồi nha. Đây, cây này cũng phát triển rồi, nó lép cây này, tán này bây giờ nó cũng tương đối là nó phụ rồi. Đây, vào cây bên này nó vươn lên cao luôn rồi.
Từ một cây hôm trước kia là nó nhìn nó thẳng đứng lên, nó tán nó phủ nhỏ nhá. Nhưng hôm nay các bạn chỉ quan sát là cái tán này cực kỳ đẹp rồi, lá sum xê, vài bữa nó phải tiếp tục tỉa những cái cành không cần thiết tiếp một lần nữa để cho nó thông thoáng. Còn những cây này cũng thế này, cây này các bạn chỉ thấy quan sát không, đó, từ một cái cành kéo lên bên này, cành này kéo sang đây này, bên nó cũng phủ này, nó đẻ ra được mấy cành cấp 2 cho mình nữa này. Đây, này những cành cấp 2 của mình là để nuôi dưỡng tương lai này. Đấy, cành cấp 2 mập này, và nó phủ được kín tán bên này cho mình luôn. Cây thì nó rậm rạp nhá. Đây các bạn chị cũng nhìn góc này, nó cực kỳ rậm rạp luôn. Liệu như các bạn chỉ xem cái cây này năm tới đây mình chăm hết năm nay bắt đầu là mình sẽ cho trái bói được chưa? Các bạn chỉ cho em xin cái bình luận nhé, góp ý coi xem cái cây này nó sẽ cho trái được chưa nhá. Đấy, trời này, gió này, mưa rầm rầm đến rồi. Sau khi bước chạy vào đây thì cơn mưa nó đã đuổi gần tới nơi rồi các anh chị. Các anh chị nghe tiếng rào của nó, đó, chuẩn bị đẹp đẹp trên tôn đó. Nó lùa từ hướng kia, nó lùa về đây. Đây. Đấy. Bỏ xong phân cho sầu riêng cái là vừa mưa luôn, quá đẹp luôn. Thì hiện tượng bão nó đang vào, nó chỉ có thể là nó mưa một vài ngày luôn. Thì cái lượng phân này nó sẽ hấp thu được qua cái rễ của nó, thì nó sẽ nuôi cây cực khỏe luôn quá chị. Thay vì mình khỏi bón công tưới nhá. Đấy. Mình thảm cỏ trai cực kỳ đẹp, xanh mướt luôn. Đấy. Đấy, sẵn trời mưa và cũng chưa về được, nên cũng muốn thảo luận với các bạn chỉ về cái vấn đề để cỏ này một xí. Không biết là chứng kiến mỗi người khác nhau. Riêng như em thì em cũng muốn áp dụng vào cái phần nuôi cỏ này để cho cái vườn mình nó sẽ được theo hướng sinh học nhá. Lấy cỏ là ăn của đất trả lại cho đất. Đấy, em muốn là hướng về lấy cái phân cỏ nó làm chất hữu cơ, nuôi lại cái phần hữu cơ cho đất, tạo đồ tơi xốp cho đất. Và đồng thời những cái cây cỏ như thế này, những cái cỏ chai này, những cái cỏ như thế này, nó sẽ mọc sấp trên cái mặt đất của mình thôi. Mình chờ lúc nào tốt lên thì mình sẽ phát. Chứ còn bây giờ mình đang ấy thì mình cứ để nhá. Về mùa mưa này thì nói chung là phát đi cũng được. Nhưng mà hiện tại bây giờ như các bạn chỉ thấy như bỏ phân như bây giờ, mà nếu có lượng cỏ mà nó nằm ở những cái bụi tiêu như này thì nó sẽ cản được cái lượng phân của mình, nó sẽ bị trừa trôi nhá. Cái bồn sầu riêng gốc nó hơi xuôi xuống, thì mưa mà mưa to là nhiều khi là nó sẽ trôi cái lượng phân nó ra ngoài xa quá. Thì có cái lượng cỏ và cái rễ cỏ nó sẽ thấm xuống và nó sẽ thấm sâu xuống hơn, để cái rễ tiêu nó có thể ăn được, và đồng thời nó sẽ giảm bớt cái rửa trôi cái phân bón của mình. Hai nữa, cái cỏ này để là nó sẽ chùn, nó phát triển rất nhiều. Cái đồ tơi xốp của trên cái mặt đất là nó sẽ có lượng phân chùn, và chùn nó sẽ xâm xới dưới đất đó. Cái lượng khí oxy nó sẽ theo cái lỗ chùn nó sẽ xuống, và những cái rễ cỏ nó cũng đưa được khí oxy xuống để cho cây nó phát triển. Cái độ pH vừa rồi em đã đo cho các anh chị cùng quan sát, thì ở trong cái vườn này độ pH cỡ 6 chấm đến 6,5. Thì cái độ pH của vườn này tương đối là chất lượng để cho sầu riêng nó phát triển nhá. Còn dưới 5 thì gọi là cái độ pH thấp, sầu riêng nó sẽ chậm phát triển thôi. Nói chung nó vẫn phát triển nhưng mà nó sẽ chậm hơn là cái độ pH từ 6 chấm trở lên, thì cây sầu riêng nó sẽ phát triển cực kỳ nhanh. Và cái cỏ như thế này, đồng thời về mùa khô thì nó sẽ làm được một lớp phủ đất cho mình, nó giảm nguy cơ sốc nhiệt này cho cái sầu riêng khi bước vào thời kỳ làm trái như những sầu riêng lớn này. Thì vừa rồi thì em cũng thấy là trong cái vườn này
nó không có hiện tượng bị sượng cơm. Không biết là có phải nguyên nhân là một phần là do nhờ có thảm cỏ nó giữ được cái lượng đất và điều hòa được cái đất cho mình có không khí thông thoáng, thì nó cung cấp được cái lượng oxy xuống thì phân bón nó sẽ hấp thụ đều và lấy những oxy đó nó nuôi cây nuôi đồ, thì cái trái nó đỡ sượng hay không thì không đỏ. Nhưng mà năm tới này xem có thế nào, nếu như năm tới này mà cơm vẫn không bị sượng so với những các vườn khác thì chứng tỏ là cái thảm cỏ mà mình làm theo hướng sinh học hữu cơ như này nó sẽ bền vững và nó sẽ hiệu quả nhé. Đấy, thì cũng muốn chia sẻ các bạn chỉ đến cái vấn đề là để cỏ hay không nên để cỏ. Đấy, nhiều khi là mỗi cái tầm nhìn và mỗi cái góc độ mỗi người khác nhau, thì mỗi người có một cái ý tưởng làm vườn khác nhau. Các bác anh chị làm theo kiểu của bạn chị và em làm theo kiểu của em, nhưng mà ví dụ như mình làm thấy cái mô hình nào hiệu quả, như em đây thì không phải là kỹ thuật kỹ sư, nhưng mà thấy cái nào hiệu quả thì mình thử áp dụng vào. Nếu cảm thấy mà nó hợp, nó hiệu quả và nó phát triển sầu riêng xanh tươi tốt, nó không ảnh hưởng gì đến cái cây sầu riêng, thì mình nên để cỏ để có một cái thảm thực vật vi khuẩn có ích nhá, và giun nó phát triển dưới đất để có đất tơi xốp hơn. Đấy, mới nói phát mà không biết là có sai sót gì không mà ông trời ông đã đánh một quả sấm sét xuống rồi. Thì thấy rất nhiều mô hình là để cỏ như thế này rồi và thấy vẫn rất hiệu quả. Đấy, nên là mong cái video này và cái mô hình này làm có thể áp dụng được thành công thì mọi người cùng tham khảo nhé. Cảm ơn tất cả các bác anh chị đã đồng hành trong suốt thời gian qua ủng hộ. Nếu thích video này và ủng hộ kênh thì mong rằng các bác chị ủng hộ cho em trai xin một lượt tương tác, chia sẻ, đăng ký và nhiều người biết đến để cùng nhau chia sẻ kinh nghiệm, cùng nhau học tập, cùng nhau rút ra cái kinh nghiệm để làm cái vườn tốt hơn nhá. Xin cảm ơn và xin chào, hẹn gặp lại các bác chị ở các tập tiếp theo nhá. Bây giờ trời thì bắt đầu cũng đã tạnh cơn mưa, đã ngớt rồi, trời đã bắt đầu sáng lại rồi. Xin chào các bác chị nhá. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo Tain Awian TV Sin Cam on Waringuoi Da Ung Ho Va Dong Han Chuking Gin Wa Vue Ve Han Phuc Than Kong.